Gần đây, tôi đang xem lại những bức ảnh cũ và tìm thấy một bức ảnh từ khi tôi còn nhỏ. Tôi chụp bức ảnh và giơ nó lên trước gương và tôi nhận ra, tôi trông chẳng giống đứa trẻ nào trong bức ảnh đó cả. Chúng tôi không có những đặc tính vật lý giống nhau. Suy nghĩ, ý tưởng và niềm tin của chúng tôi khác nhau. Và chúng tôi chắc chắn không có những kỷ niệm giống nhau. Nhưng tôi vẫn biết đó là tôi. Bộ não của tôi nhìn thấy bức tranh và tạo ra một cốt truyện rằng tôi đã ở đó, tôi ở đây và tôi sẽ ở một nơi khác trong tương lai. Nhìn lại và làm điều tương tự. Đây là ý tưởng của bản ngã. Ý tưởng rằng có điều gì đó sâu thẳm bên trong chúng ta về cơ bản vẫn giữ nguyên ngay cả khi mọi thứ khác thay đổi. Ý tưởng là chúng ta có thể phát triển lớn hơn, tạo ra những ký ức mới, mất đi những ký ức cũ, thay đổi suy nghĩ và niềm tin của mình, nhưng sâu thẳm vẫn có một điều gì đó về cơ bản không thay đổi. Ý tưởng về bản ngã là một ý tưởng đã khiến khá nhiều người, các nhà khoa học cũng như triết gia bối rối trong nhiều thế kỷ. Bởi vì việc hiểu lý do hoặc cách thức hoạt động của nó rất dễ dàng, nằm ở phía đối diện của quan phổ. Là con người, chúng ta trải nghiệm rất nhiều giác quan khác nhau. Chúng ta cảm nhận được mọi thứ, chúng ta nhìn thấy mọi thứ và chúng ta nghe thấy mọi thứ. Chúng ta có suy nghĩ, chúng ta có cảm xúc và chúng ta có khả năng học hỏi những điều mới. Nhưng tất cả những điều này đều là những trải nghiệm riêng biệt. Vì vậy, tại một thời điểm, chúng có kết hợp với nhau để tạo thành một thể thống nhất mạch lạc không? Tại thời điểm nào tất cả những đặc tính có tri giác này sẽ trở thành bạn? Khi tôi tiếp tục lướt qua các bức ảnh, tôi nhìn thấy những bức ảnh từ trường tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông và mọi thứ sau đó. Tất cả những bức ảnh này trông hoàn toàn khác nhau. Khi nghĩ lại những khoảng thời gian đó và những quyết định mà tôi đã đưa ra, tôi sẽ không bao giờ thực hiện hầu hết chúng ngay bây giờ. Tuy nhiên, không một chút nghi ngờ, não tôi thuyết phục tôi rằng tôi vẫn là tôi. Các từ tôi và mình không chỉ đơn thuần là đại từ. Đó là hai cách chúng ta mô tả bản ngã. Khi nói tôi, chúng ta nói về một người có ý thức về thời điểm hiện tại. Vì vậy, hiện tại tôi đang đọc dòng này trên một kịch bản. Mặt khác, khi mô tả bản ngã bằng từ mình, chúng ta thường đề cập đến danh tính cá nhân mà chúng ta nghĩ mình là ai. Tôi thường phản ánh con người của chúng ta qua lăng kính quá khứ, hiện tại và kế hoạch cho tương lai. Nhưng chúng ta tô màu ký ức của mình dựa trên những gì chúng ta cần có ở hiện tại và các kế hoạch cho tương lai của chúng ta luôn thay đổi. Làm sao có thể có một thực thể nhất quán nếu mọi thứ hình thành nên nó đều thay đổi? Chúng ta thích nghĩ về những kỷ niệm chỉ đơn giản là phát lại một đoạn video trong đầu về những gì đã xảy ra trong quá khứ. Nhưng đó không phải là ký ức. Ký ức là sự tái tạo lại của bộ não chúng ta về những trải nghiệm trong quá khứ. Chúng ta tạo ra những ký ức này để phù hợp với câu chuyện hiện tại dựa trên những gì chúng ta biết hiện tại, cách chúng ta mô tả tôi hiện tại cũng như nhu cầu và mục tiêu hiện tại của chúng ta. Vì vậy, nếu bây giờ bạn nghĩ mình là một người tử tế, bạn có nhiều khả năng sẽ nhớ tất cả những khoảng thời gian bạn đã tử tế với mọi người hơn là những khoảng thời gian bạn đã không tử tế. Chúng ta hình thành những câu chuyện về bản ngã xung quanh cách chúng ta muốn được người khác nhìn nhận. Chúng ta tự thuyết phục mình rằng chúng ta sẽ hành động và cư xử theo một cách nhất định để phù hợp với câu chuyện đó, ngay cả khi chúng ta thường xuyên mắc sai lầm. Nếu điều này là đúng và chúng ta không thể tin tưởng vào ký ức của mình để đưa ra mô tả chính xác về con người chúng ta trong quá khứ, thì làm sao chúng ta có thể có một cái tôi tồn tại qua thời gian? Không phải chúng ta chỉ tạo ra bản ngã mới mỗi khi câu chuyện này thay đổi hoàn toàn sao? Hãy nghĩ kỹ về điều này. Không phải là câu chuyện tiếp tục đi theo một con đường khác. Nó thay đổi hoàn toàn đến mức những gì không còn nữa. Và nếu cái đã có không còn có thể tồn tại nữa thì chúng ta không thể nói rằng có một bản ngã trường tồn theo thời gian. Đúng hơn, ý tưởng về bản ngã là ý tưởng được bộ não của chúng ta liên tục tái tạo khi có nhu cầu. Đây là những gì chúng ta gọi là ảo tưởng về bản ngã. Ngược lại với những gì bạn có thể nghĩ, điều này không có nghĩa là chúng ta không có cái tôi. Nó đơn giản có nghĩa là nó không tồn tại theo cách chúng ta nghĩ. Cơ thể chúng ta được tạo thành từ một loạt các nhận thức, cảm giác và suy nghĩ. Bộ não của chúng ta cố gắng hiểu được bản chất ngẫu nhiên của con người chúng ta bằng cách tạo ra một cốt truyện tuyến tính. Bạn đã ở đó. Bây giờ bạn ở đây.
Đây là loại cốt truyện mà chúng ta mô tả là chính mình. Đó chỉ là cách bộ não hiểu được tính ngẫu nhiên trong sự tồn tại của con người. Đây là lý do tại sao ý tưởng về bản ngã mà chúng ta có hiện nay không thể là sự thật. Khi hầu hết mọi người nghĩ về bản ngã, họ nghĩ đến một thứ có thể tồn tại bên ngoài bộ não. Nhưng điều đó không thể thực hiện được. Cái tôi là cảm giác về sự liên tục và thống nhất của bản ngã được tạo ra bởi bộ não. Không có nó thì không có cái tôi. Bất cứ điều gì khác ngoài điều này chỉ là mơ tưởng rằng con người không chỉ là một tập hợp các phân tử có tri giác. Ý tưởng rằng sâu thẳm chúng ta có tâm hồn. Bản chất phi vật chất, động lực tồn tại của cá nhân. Và ở hầu hết các tôn giáo trên thế giới, điều này đúng. Nhưng không phải Phật giáo. Anatta là giáo lý Phật giáo dạy chống lại ý tưởng về bản ngã. Nó dạy rằng không có chất nào tồn tại mãi mãi. Không có linh hồn. Đúng hơn, mọi thứ chúng ta trải nghiệm chỉ đơn giản được cảm nhận bằng các giác quan của chúng ta chứ không phải bởi tôi. Nó dạy rằng vì không có cái tôi nên của cải vật chất không thể thuộc về tôi. Vì vậy, chúng ta không nên khao khát những thứ này hoặc giữ lấy chúng như thể chúng có giá trị hơn một vài cảm giác dễ chịu. Bỏ tất cả những bức ảnh khác mà tôi đang xem qua, tôi chọn lại bức ảnh khi tôi còn nhỏ. Tôi giơ nó lên trước mặt và nhìn chằm chằm vào gương một lần nữa. Và khi cuộc khủng hoảng hiện sinh tràn ngập tâm trí tôi không thể không hỏi. Nếu tôi không được biết rằng đó là tôi thì liệu tôi có biết không? Nếu tôi ngẫu nhiên nhìn thấy bức ảnh này mà không có bối cảnh, liệu tôi có thể nhận ra đó là tôi không? Chắc chắn không phải. Vậy thì làm sao tôi có thể nói rằng có một cái tôi tồn tại trong đứa trẻ đó vẫn còn tồn tại trong tôi? Làm sao tôi có thể nói trải nghiệm của chúng ta là tuyến tính? Rằng chúng ta là cùng một người? Sự thật là bạn không phải là con người đã tồn tại trước đây và bạn không phải là con người sẽ tồn tại trong tương lai. Hoặc ít nhất là không có bằng chứng nào chứng minh điều đó. Ý nghĩ này vừa đáng sợ vừa thú vị. Điều đó thật đáng sợ vì về cơ bản nó đi ngược lại tất cả những gì chúng ta biết về bản ngã mình. Nếu không có tự ngã thì không có ý chí tự ngã, và nếu không có ý chí tự ngã thì không có đạo đức. Không có đúng hay sai, tốt hay xấu, chỉ là một loạt các phân tử tương tác với các kích thích mà chúng được tiếp xúc. Nhưng mặt khác, điều đó lại thú vị vì nó giải phóng bạn. Bây giờ bạn không cần phải nghĩ chính tôi chống lại thế giới vì ngay từ đầu đã không có bạn. Bạn sẽ không còn nghĩ rằng cuộc sống thật bất công vì những điều tồi tệ xảy ra với bạn. Bạn sẽ thấy những điều tồi tệ đang xảy ra với mình đơn giản như những điều vừa xảy ra. Dù nó tốt hay xấu thì cũng không thực sự quan trọng phải không? Bạn sẽ không còn sợ chết nữa. Bởi vì không có gì có thể chết, điều đó chưa bao giờ xảy ra. Bạn sẽ hiểu rằng cái chết chỉ đơn giản là một hiện tượng tự nhiên. Ảo tưởng về bản ngã là một trong những ảo tưởng mạnh mẽ và nhất quán nhất mà chúng ta trải qua. Nó ở đó ngay từ khi chúng ta còn nhỏ cho đến ngày chúng ta chết. Nếu nó không có thật thì tại sao bộ não của chúng ta lại tạo ra những cốt truyện này? Tại sao ảo ảnh này tồn tại? Là những sinh vật sống, mục tiêu của chúng ta là tồn tại và phát triển. Chúng ta học hỏi, chúng ta thích nghi, chúng ta phát triển. Và một trong những yếu tố quan trọng nhất của sự sống còn là sự cạnh tranh. Nếu không có sự cạnh tranh, tất cả chúng ta sẽ hài lòng với vị trí hiện tại và không còn mong muốn phấn đấu vì bất cứ điều gì. Không có ảo tưởng về bản ngã thì không có sự cạnh tranh. Sự cạnh tranh được xây dựng dựa trên ý tưởng về một thực thể duy nhất vượt trội hơn một thực thể khác. Nếu không có thực thể duy nhất và chỉ có các phản ứng hóa học có nhận thức thì sẽ không có cạnh tranh, mọi thứ sẽ không thực sự diễn ra như hiện nay. Nếu bạn vẫn không tin rằng chỉ cần cạnh tranh thôi là lý do khiến bộ não của chúng ta hình thành nên ý tưởng về một sự thống nhất và bền bỉ trong tất cả chúng ta, thì bạn không đơn độc. Không phải ai cũng tin vào ý tưởng thiếu vắng bản ngã. Một số người thiền đôi khi có thể đạt được trạng thái hoàn toàn yên tĩnh và trống rỗng. Được mô tả là một sự kiện ý thức thuần túy, đây là trạng thái ý thức trống rỗng. Không có suy nghĩ, không có quá trình tinh thần kỹ thuật nào diễn ra, chỉ có cảm giác sâu sắc về cái tôi. Một danh tính độc lập. Nhiều người sử dụng trạng thái này như một lý lẽ cho sự tồn tại của bản ngã. Nhưng có hai điều không đúng với trường phái tư tưởng này. Thứ nhất, không có bằng chứng khoa học nào chứng minh điều đó. Thật không may.
Chúng ta không thể xác định đâu là gì chỉ bằng cách đánh giá dựa trên trải nghiệm cá nhân của mọi người. Thứ hai, cảm giác trống rỗng là một quá trình tinh thần. Bản ngã điều đó là bộ não của bạn đang nói với bạn rằng bạn không còn suy nghĩ nữa. Nó vẫn là một hoạt động của não. Một số người lập luận rằng nếu không có bản ngã thì làm sao chúng ta có thể tin tưởng vào sự phán xét của ai? Nếu hôm nay có một con ma xuất hiện và nói với chúng ta rằng không có ma thì làm sao chúng ta tin được? Để có thể đánh giá về ý thức, bạn cần phải là người quan sát khách quan. Nhưng trở thành một người quan sát khách quan có nghĩa là bạn cần phải có một cái tôi quan sát tất cả, giống như bạn là một vị thần hay thứ gì đó, để điều đó phủ nhận hầu hết mọi lập luận mà bạn đang cố gắng bảo vệ. Nhưng sự thật, ảo tưởng về bản ngã không chỉ là một con ma nói với chúng ta rằng không có ma. Đó là nhân vật mà chúng ta gọi là ma và nói với chúng ta rằng họ có thể cảm nhận, chạm vào và ngửi thấy. Họ có thể tương tác với các sinh vật sống nên họ không thể là ma. Nó không chỉ là sự vắng mặt của cái tôi. Nó đang cho thấy thực tế về sự vắng mặt của nó thông qua nghiên cứu khoa học. Chúng ta không cần cái tôi để nói với chúng ta rằng không có cái tôi. Chúng ta chỉ cần bằng chứng. Và bằng chứng rất rõ ràng khi tôi giơ bức ảnh hồi tôi còn nhỏ lên trước mặt mình. Rõ ràng là mọi thứ đã thay đổi. Tôi biết rằng tôi tình cờ có liên hệ với đứa trẻ đó là ai, nhưng không có bằng chứng nào chứng minh rằng có điều gì đó ở đứa trẻ đó vẫn còn trong tôi và tồn tại dai dẳng theo thời gian. Vào thời điểm này, tôi đang gặp phải một cuộc khủng hoảng về sự tồn tại, vì vậy tôi đã đặt những bức ảnh của chính mình xuống và chọn những bức ảnh của bà tôi. Bây giờ bà ấy đã lớn hơn rất nhiều. Bà ấy thực sự không nói nhiều, nhưng bà ấy vẫn nói. Bà vẫn còn nhớ thế giới khi bà còn nhỏ. Nhưng còn những người ở độ tuổi của bà ấy mắc bệnh Alzheimer giai đoạn nặng thì sao? Những người không thể nhận ra những người thân yêu của mình. Những người không thể nhớ bất cứ điều gì về quá khứ của họ. Họ còn có cái tôi không? Khi nào một người không còn là cái tôi nữa? Nếu bạn không còn ký ức nào về quá khứ hay dự định cho tương lai thì bản ngã là gì? Tự tôi ám chỉ điều gì? Nếu chính các thành phần tạo nên cái tôi có thể dễ dàng bị thay đổi hoặc bị xóa bỏ hoàn toàn, thì ý tưởng về sự tồn tại bền bỉ qua thời gian là không thể. Chỉ khi chúng ta bỏ qua ý tưởng về bản ngã, chúng ta mới có thể bắt đầu hiểu lý do tại sao mọi người dường như hoàn toàn đi chệch khỏi hướng đi cuộc đời. Chúng ta thường đánh giá mọi người theo ý tưởng về họ mà chúng ta đã tạo ra trong đầu. Trong khi trên thực tế, tất cả chúng ta chỉ là một nhóm những xung lực và thôi thúc cạnh tranh nhau, khiến chúng ta lắc lư theo hướng này hay hướng khác. Ý tưởng rằng không có cái tôi nào tồn tại qua thời gian giải thích tại sao đôi khi chúng ta hành động theo những cách không nhất quán với câu chuyện mà chúng ta kể cho chính mình và cho người khác. Sự thật là ảo tưởng về bản ngã chỉ đơn giản là một tập hợp những ký ức của chúng ta về quá khứ, những ham muốn trong hiện tại và những kế hoạch cho tương lai. Đó là hồ sơ tâm lý của chúng ta. Đó không phải là một thực thể siêu nhiên tồn tại độc lập. Nó không vượt qua được cái chết. Nó không tồn tại qua thời gian. Chúng ta đã không và chúng ta sẽ không như vậy. Đơn giản là chúng ta như vậy.